tự nhiên có hai cô đừng bay lên. Ê, được con ơi. Ê, bớt, thắng được luôn đấy. Đó, Ôi, được nha. đạp. Đẹp chân. Đạp đó. Rồi con sẽ đi hai cô được đi Rồi, thôi. bố đi con. Đấy. Nè, bố đi bé. Bố. Con, anh không vô. Đây, lên. Đây bảy. Ayok kayong mag-usap kami para makita mo naman. Okay. Not great. Can stay here for the sunset. Oh, asa ka? Ito na dayon mo sa sunset. O lagi. Cậu ta mi cũng ta không thì cút. Cậu chứ. Vương ở đây đủ anh em đi. Anh đi thì đợi dưới có đi chứ mình gặp đủ rồi không xài thì lên. Mai bố xin chân này để cô đi. Không, bố xin chân này để cô đi. Không có được Chị em cố không khỏe được thôi. Lên đây. Theo thang xe tập rồi như Hai ba nè. Trời ơi, ngoài cái gốc chúng tôi ó, tôi xong đó. Bên đây rồi. Cành nó thành cành đẹp quá. Đây nè, góc này nè. Đây, góc này lên con, lên lên con. Giúp người ở ngoài không tập được. Góc này. Dạ, ở đấy. Hai ba nè đẹp. Yeah, Ivan wants support. có gì? Có view vào. Sabay lang tama ni Daddy. Dili ka din speak na. Đâu bà. Rồi đi tham quan được đó. Không bị mất tông. Xem cái sao? Mất tông ở nhỏ nè. Không có babae oi. Quay bóng bị mất tông ở nhỏ nè. Just take that. It's okay. Let's go. Sen chào lại không ạ? Ay, sorry.
You day? Kan serututan gitu. Orang di sigaret itu. Little temples.